Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ Learn Vietnamese. Hôm nay mình muốn nói với các bạn về một cảm giác mà ai cũng từng trải qua ít nhất một lần ở trong đời. Đó là cảm giác xấu hổ. Ví dụ như bạn nói nhầm một điều gì đó trước rất nhiều người, hoặc là làm một điều gì đó rất ngốc nghếch. Mình thì có 2 kỷ niệm xấu hổ mà mình nhớ nhất đến bây giờ. Đó là kỷ niệm đầu tiên, đó là khi mình được mời phỏng vấn ở một công ty nước ngoài. Lúc đó thì trước ngày phỏng vấn mình được thông báo là sẽ có giám đốc người nước ngoài trực tiếp phỏng vấn mình bằng tiếng Anh. Và lúc đó thì mình rất là lo lắng và mình đã chuẩn bị rất nhiều câu hỏi bằng tiếng Anh cũng như là câu trả lời bằng tiếng Anh. Nhưng mà sau khi đến phỏng vấn ấy, thì giám đốc lại có việc đột xuất và bận. Vậy là có 2 chị người Việt Nam phỏng vấn mình bằng tiếng Việt. Nhưng lúc đó không hiểu sao thì não của mình vẫn suy nghĩ bằng tiếng Anh và dịch luôn theo kiểu tiếng Anh. Mình nhớ nhất là câu xin chào, tên đầy đủ của mình là Nguyễn Thị Phú, các bạn có thể gọi mình là Phú. Ôi trời ơi, các bạn đã nghe theo kiểu tiếng Việt này bao giờ chưa? Thế là 2 chị phỏng vấn mình là đứng hình. Không hiểu là con bé này nó là người Việt Nam hay là người nước ngoài hay là như thế nào nữa. Và mình thì xấu hổ ấy, bởi vì mình không biết là mình nói cái gì. Mình không biết mình nói cái gì. Thế là sau đấy là trả lời lung tung. Còn kỷ niệm thứ hai đó là buổi đầu tiên đi làm ở công ty mới. Cái bãi gửi xe của công ty thì lại ở phía bên kia đường. Thế là mình phải gửi xe ở phía bên này và đi bộ sang bên đường để đến công ty. Thế là ngày hôm đó thì mình mặc một chiếc váy khá là ôm đến đầu gối và đi một đôi giày cũng tương đối cao đấy, khoảng 7 phân. Thế, và nhọn đấy, khá là nhọn. Đấy, thì sau khi gửi xe thì mình đang đi bộ qua đường. Thì ở vỉa hè ấy, thì có những cái nắp cống như thế này. Đấy, thì mình đang đi thì mình bị khập một cái. Thế là không đi được tiếp. Thế nhìn xuống dưới thì cái guốc của mình ấy nó mắc vào giữa 2 cái nắp cống. Thế là mình dùng hết sức để nhấc cái gót lên bằng chân. Mình không thể cúi xuống để nhấc được bởi vì xấu hổ ấy, mặc váy ngắn. Thế là mình nghĩ là chắc là không ai nhìn mình đâu. Nhưng mà mình quay sang ấy, ở xung quanh rất là nhiều quán cà phê. Thế là có rất là nhiều con trai nữa đang nhìn mình và cười. Thế là ôi dồi ôi, không biết là chui vào cái lỗ nào cho nó nhanh nữa. Nhưng mà lúc đấy nhìn đồng hồ thì sắp muộn giờ làm rồi, là buổi đầu tiên nữa. Thế là vứt cái xấu hổ đi, cởi cái giày ra, túm lấy cái giày mình nhấc rằng như thế này bằng tay lên. Thế là cuối cùng loay hoay một lúc cũng ra. Nhưng mà xấu hổ vô cùng. Ôi quê thật sự luôn ấy. Buổi đầu tiên đi làm dính ngay vụ đấy. Thực ra bây giờ mình nghĩ lại thì những cái chuyện đấy không quá nghiêm trọng. Sau một thời gian chúng ta thường sẽ cảm thấy đó là một kỷ niệm hơi buồn cười thôi. Không cần phải suy nghĩ quá lâu về cái vấn đề đấy, về những cái chuyện đấy. Nhưng lúc đấy thì mình xấu hổ mấy ngày nhá. Mình xấu hổ mấy ngày. Thật ra mình nghĩ rằng cảm giác xấu hổ đôi khi cũng không phải là xấu. Bởi vì sau mỗi lần xấu hổ như vậy thì
nó giúp chúng ta nhận ra những sai lầm và giúp chúng ta cẩn thận hơn. Mình nghĩ là không cần nên quá nghiêm khắc với bản thân về những cái vấn đề như vậy. Còn các bạn thì sao? Khoảnh khắc xấu hổ nhất của các bạn là khi nào? Hãy chia sẻ với mình trong phần bình luận ở phía dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay. Chúc các bạn một ngày thật nhiều niềm vui và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại.